Nếu hôm nay có người nói với bạn rằng bên kia dòng sông là một cuộc đời khác, bạn có dám bước lên con đò không? Tôi từng nghĩ chỉ cần đủ quyết tâm là sẽ thay đổi được cuộc đời. Nhưng sau này tôi mới hiểu, thứ khó nhất không phải là cố gắng mà là dám tin vào một điều mình chưa từng nhìn thấy. Nếu bạn cũng đang đứng trước một lựa chọn mà lòng vẫn đầy nghi ngờ, có lẽ câu chuyện đi qua dòng sông này sẽ giúp bạn nhìn lại chính mình. Buổi sáng hôm ấy, mặt sông phủ một lớp sương mỏng. Đứng ở bờ này, tôi gần như không nhìn thấy bờ bên kia. Chỉ thấy vài bóng cây mờ mờ hiện lên rồi lại chìm vào màn trắng. Tiếng nước lăn tăn vỗ vào mạn đò đều đều. Thỉnh thoảng, tiếng mái chèo khua xuống mặt nước vang lên một nhịp trầm, rồi mọi thứ lại trở về yên tĩnh. Người lái đò đứng lặng lẽ buộc lại sợi dây ở mũi thuyền. Ông không thúc giục ai, chỉ thỉnh thoảng ngẩng đầu lên, cất một câu rất bình thường. Có qua sông không? Có vài người bước xuống đò rất tự nhiên, như thể họ đã biết chắc bên kia đang có người đợi. Cũng có người còn ngoái lại nhìn bờ của thật lâu rồi mới bước xuống. Còn tôi, hai chân vẫn đứng yên trên bãi đất ẩm. Tôi nhìn con đò, rồi nhìn khoảng sương trắng trước mặt. Trong đầu cứ lặp đi lặp lại một câu hỏi. Nếu bên kia chẳng có gì thì sao? Không ai cười câu hỏi ấy. Cũng không ai trả lời thay tôi. Người lái đò vẫn bình thản đứng đó. Con đò vẫn nằm sát mép nước. Mọi thứ đều như đang chờ chính tôi quyết định. Tôi chợt nhận ra điều mình sợ không phải là nước sâu. Cũng không phải vì con đò quá nhỏ. Điều làm tôi chùn bước là phải đặt niềm tin vào một nơi mà đôi mắt mình chưa từng nhìn thấy. Tôi hít một hơi thật sâu. Bàn chân đặt lên tấm ván gỗ đã nhẵn bóng vì biết bao người từng bước qua. Con đò khẽ nghiêng. Tim tôi cũng chùng xuống theo. Khoảnh khắc ấy, tôi biết mình không còn đứng ở bờ cũ nữa. Nhưng cũng chưa đến được bờ bên kia. Tôi đang ở giữa một quyết định mà chỉ cần lùi một bước, tôi sẽ trở lại nơi quen thuộc. Còn nếu tiếp tục ngồi xuống con đò này, tôi phải chấp nhận đi về phía điều mà đến lúc ấy tôi vẫn chưa thể nhìn thấy. Con đò khẽ tách khỏi bờ. Không có tiếng động nào lớn. Chỉ là sợi dây buộc được tháo ra. Mũi thuyền xoay rất chậm. Khoảng đất dưới chân tôi lặng lẽ lùi xa từng chút một. Tôi không nói gì. Cũng chẳng còn ai hỏi tôi có chắc với lựa chọn này hay không. Tôi quay đầu nhìn lại bờ cũ. Những bụi tre, con đường đất, mái nhà quen thuộc vẫn ở đó. Mọi thứ bỗng trở nên gần gũi lạ thường. Có những điều lúc còn đứng trên bờ, tôi chỉ muốn rời đi thật nhanh. Nhưng khi con đò bắt đầu rời bến, trong lòng lại dấy lên một cảm giác rất khó gọi tên. Không phải vì tôi yêu bờ cũ hơn, mà vì tôi biết từ giây phút này, mình không thể đặt cả hai chân ở hai bờ được nữa. Tôi ngẩng đầu nhìn về phía trước. Sương vẫn phủ kín mặt nước. Bờ bên kia vẫn chưa hiện ra. Trước mắt tôi chỉ là một màu trắng mờ, đến mức không biết con đò đang đi đúng hướng hay chỉ đang trôi theo dòng nước. Bất giác, tôi siết chặt hai bàn tay. Trong lòng chỉ còn một câu hỏi rất nhỏ, nhưng nặng đến lạ. Liệu mình đang đi đến bờ bên kia hay chỉ đang rời khỏi nơi quen thuộc? Không ai trả lời. Chỉ có tiếng mái chèo vẫn đều đặn rẽ nước, như thể có những câu trả lời chỉ có thể nghe thấy khi mình đủ yên lặng. Con đò vẫn lặng lẽ đi giữa dòng. Tôi nhìn mặt nước rồi tự hỏi mình. Tại sao tôi lại khó tin đến như vậy? Có phải vì bờ bên kia quá xa? Hay vì tôi đã quen với việc chỉ tin những gì mắt mình nhìn thấy? Nghĩ kỹ hơn, tôi mới thấy điều làm mình do dự chưa bao giờ là dòng sông. Mà là tôi muốn có một sự bảo đảm. Tôi muốn biết chắc rằng nếu bước lên con đò này, mình sẽ đến nơi. Tôi muốn nhìn thấy bờ bên kia thật rõ rồi mới bắt đầu tin. Nhưng nếu đã nhìn thấy tất cả rồi thì đó còn là niềm tin nữa không? Câu hỏi ấy khiến tôi im lặng rất lâu. Rồi tôi lại nhìn những người ngồi cùng đò. Có người nhắm mắt lặng yên. Có người chỉ nhìn về phía trước. Cũng có người thỉnh thoảng quay lại nhìn bờ cũ, nhưng không ai đứng dậy đòi quay về.
Tôi chợt nhận ra, điều khiến lòng mình dao động không chỉ đến từ chính mình. Có lúc, chỉ cần nghe một tiếng nghi ngờ của người khác, trong đầu tôi cũng bắt đầu xuất hiện thêm hàng chục câu hỏi. Tôi tưởng mình đang tìm sự thật. Nhưng nhiều khi, tôi chỉ đang đi tìm một lý do để trì hoãn việc đặt niềm tin. Tôi lại hỏi chính mình một câu sâu hơn. Nếu hôm nay con đò quay về bờ cũ, liệu tôi có thật sự thấy bình yên không? Hay vài ngày sau, tôi vẫn sẽ đứng ở mép nước này, nhìn sang màn sương trắng và tự hỏi điều mà cả đời mình không dám thử. Có lẽ, điều khiến con người day dứt nhất không phải là một lựa chọn sai, mà là cả cuộc đời không đủ can đảm để bước đi, chỉ vì muốn đợi đến khi mọi điều đều trở nên chắc chắn. Và tôi hiểu ra, câu hỏi lớn nhất của mình chưa bao giờ là bờ bên kia có thật hay không? Mà là tôi có dám sống với điều mình đã lựa chọn? Ngay cả khi đôi mắt vẫn chưa thể nhìn thấy hết con đường phía trước không? Con đò vẫn lặng lẽ tiến về phía trước. Sương chưa tan hết. Bờ bên kia vẫn chỉ là một vệt mờ xa xa. Tôi bỗng tự hỏi, nếu đến lúc cập bến, mọi thứ không đẹp như mình tưởng thì sao? Có phải lúc ấy, tôi sẽ thất vọng vì đã đặt niềm tin nhầm chỗ hay không? Ý nghĩ ấy vừa xuất hiện, tôi chợt mỉm cười. Bởi tôi nhận ra mình lại đang muốn dùng kết quả để quyết định xem niềm tin của mình đúng hay sai. Nhưng nếu mọi giá trị của niềm tin đều phải đợi đến lúc nhìn thấy kết quả mới được công nhận, thì từ đầu, đó đâu còn là niềm tin. Tôi nhìn người lái đò. Ông vẫn bình thản chèo từng nhịp, không hề quay lại xem ai đang nghi ngờ, cũng không hứa rằng bờ bên kia sẽ đẹp hơn bờ này. Ông chỉ biết hướng đi. Và cứ thế tiến về phía trước. Ngay khoảnh khắc ấy, trong lòng tôi như có một điều gì đó lặng lẽ mở ra. Có lẽ suốt bao năm qua, tôi luôn nghĩ mình đang học cách tin vào người lái đò. Nhưng thật ra, điều tôi cần học lại là tin vào quyết định mà chính mình đã lựa chọn. Đã bước lên thuyền rồi, điều quan trọng không còn là đứng giữa dòng để liên tục nghi ngờ, mà là sống trọn vẹn với lựa chọn của mình, dù phía trước vẫn còn màn sương che kín. Tôi ngước nhìn về phía trước thêm một lần nữa. Lần này, tôi không cố tìm xem bờ bên kia đã hiện ra chưa. Tôi chỉ lặng lẽ cảm nhận tiếng mái chèo đều đặn, nhịp nước nối tiếp nhịp nước. Tự nhiên, lòng mình cũng chậm lại. Tôi hiểu rằng, có những hành trình không thay đổi vì khung cảnh phía trước. Chúng thay đổi từ khoảnh khắc trái tim mình ngừng đòi mọi thứ phải chắc chắn. Có phải vậy không? Và rồi một câu hỏi cuối cùng lại hiện lên trong tôi. Nếu một ngày bờ bên kia thật sự hiện ra, điều đáng quý nhất sẽ là nơi tôi đặt chân đến? Hay chính là con người mà tôi đã trở thành trong suốt quãng đường lặng lẽ đi qua dòng sông ấy? Từ hôm ngồi trên con đò ấy, tôi để ý nhiều hơn đến những dòng sông trong cuộc sống của mỗi người. Có người đứng trước một công việc mới rất lâu, không phải vì họ không đủ khả năng, mà vì họ sợ nếu bước đi rồi lại thất bại. Có người muốn sửa một sai lầm đã kéo dài nhiều năm, nhưng cứ chần chừ vì không biết liệu mình có thật sự thay đổi được hay không. Có người muốn mở lời xin lỗi. Có người muốn tha thứ. Có người muốn sống một cuộc đời khác. Nhưng rồi tất cả lại đứng yên, chỉ vì trong lòng vẫn còn một câu hỏi giống hệt tôi ngày hôm ấy. Đó là, nếu bên kia không như mình hy vọng thì sao? Tôi nhận ra, chúng ta thường nghĩ mình bị giữ lại bởi hoàn cảnh, bởi công việc, bởi người khác, bởi tuổi tác, hay bởi những điều mình chưa có. Nhưng nhiều lần nhìn lại, thứ giữ chân mình lâu nhất lại là nỗi sợ phải bước vào một điều chưa thể nhìn thấy. Chúng ta muốn biết trước kết quả rồi mới bắt đầu. Muốn chắc chắn sẽ không đau rồi mới dám yêu thương. Muốn bảo đảm sẽ thành công rồi mới dám thay đổi. Muốn nhìn thấy bờ bên kia thật rõ rồi mới chịu bước xuống con đò. Có lẽ vì vậy mà không ít người đã dành rất nhiều năm đứng ở cùng một bến sông. Không phải vì không có con đò. Không phải vì không có người chèo. Mà vì trong lòng họ vẫn luôn chờ một sự chắc chắn mà cuộc đời vốn không thể trao trước cho họ. Đến đây, tôi mới hiểu vì sao mỗi người lại đi qua dòng sông bằng một cách khác nhau. Có người đi rất nhanh, có người đi rất chậm.
Có người chòng chành giữa sóng gió, cũng có người từng muốn quay về. Nhưng dù là con đò nhỏ hay chiếc tàu đi nhanh, điều quyết định hành trình chưa bao giờ nằm ở phương tiện. Nó nằm ở khoảnh khắc một con người dám rời bờ cũ. Chấp nhận bước về phía điều mình chưa thể nhìn thấy bằng mắt, nhưng trái tim vẫn lựa chọn để tin. Và có lẽ, đó cũng là dòng sông mà mỗi người trong chúng ta đều phải tự mình đi qua, không ai có thể chèo thay. Tôi không biết mình đã ngồi trên con đò bao lâu. Chỉ nhớ rằng, đến một lúc nào đó, tôi không còn chăm chăm nhìn về phía trước để xem bờ bên kia đã hiện ra hay chưa. Tôi bắt đầu lắng nghe nhiều hơn. Tiếng mái chèo chạm nước không còn làm tôi sốt ruột. Tiếng gió lướt qua mặt sông cũng không còn khiến lòng mình bất an. Mọi thứ vẫn như lúc con đò vừa rời bến. Chỉ có tôi là đã khác. Tôi hiểu rằng, niềm tin không phải là nhìn thấy hết con đường rồi mới bước. Niềm tin là vẫn bước, ngay cả khi phía trước còn phủ một màn sương. Không phải vì tôi biết chắc mình sẽ không bao giờ lạc, mà vì tôi đã thôi đòi cuộc đời phải chứng minh mọi điều trước khi mình dám đi. Đó không phải là một khoảnh khắc bừng sáng dữ dội. Nó giống như ánh bình minh đang chậm rãi xua màn sương trên mặt sông. Bạn có nghĩ vậy không? Và rồi, ánh sáng đến rất nhẹ. Nhưng đủ để tôi nhận ra, bờ bên kia vẫn luôn ở đó. Chỉ là trước đây, đôi mắt tôi mãi tìm kiếm sự chắc chắn, nên không nhìn thấy. Tôi ngẩng đầu lên nhìn. Ở phía trước, trong làn sương đang nhạt dần, thấp thoáng hiện lên những mái nhà bên bờ đối diện. Không rõ ràng, không rực rỡ. Nhưng lần đầu tiên, tôi không mỉm cười vì mình đã nhìn thấy bờ bên kia. Tôi mỉm cười vì cuối cùng, tôi đã đủ bình yên để ngồi yên trên con đò đang đưa mình đến đó. Có lẽ sau tất cả, điều giữ một con người lại không phải là dòng sông trước mặt, mà là sự nghi ngờ trong chính trái tim mình. Có phải vậy không? Và tôi cũng hiểu rằng, bờ bên kia không chỉ là một nơi để đến. Nó là phần con người mới mà mình chỉ có thể gặp được sau khi đủ can đảm rời khỏi bờ cũ và bình thản đi hết hành trình của mình. Nếu bạn đã nghe đến đây, có lẽ trong lòng bạn cũng đang có một dòng sông của riêng mình. Có thể đó là một quyết định mà bạn vẫn chưa dám đưa ra. Có thể là một nỗi sợ mà bạn vẫn chưa đủ can đảm để đối diện. Hoặc cũng có thể, bạn đã bước lên con đò từ lâu, nhưng giữa hành trình lại nhiều lần muốn quay trở về bờ cũ. Nếu bạn muốn, hãy chia sẻ dưới phần bình luận. Không phải để chứng minh điều gì với người khác, mà để lưu lại cho chính mình một dấu mốc của ngày hôm nay. Biết đâu, nhiều năm sau nhìn lại, bạn sẽ mỉm cười vì nhận ra rằng điều thay đổi cuộc đời mình không phải là ngày đặt chân đến bờ bên kia, mà chính là ngày bạn đủ can đảm bước chân lên con đò, khi trước mắt vẫn còn là một màn sương trắng. Cảm ơn bạn đã dành thời gian đi hết hành trình này cùng tôi. Chúc bạn, và cả tôi, đều sẽ đủ bình tĩnh để tiếp tục chèo về phía bờ bên kia mà trái tim mình đã lựa chọn.